Tập 5. Gần đây, tôi cũng lên kế hoạch tập hợp lại những sáng tác của mình thành album cá nhân đầu tiên và phát hành. Hy vọng mọi người sẽ thích. À, xin lỗi, tôi muốn hỏi là anh đã là ca sĩ tự sáng tác rồi, thì tại sao đột nhiên lại hợp tác với Nhất Kim, tài tử bí ẩn nhất hiện nay vậy? Tôi luôn tự mình viết nhạc viết lời, nhưng cũng không bài xích chuyện hợp tác với nhạc sĩ tài năng. Chúng tôi đều rất trân trọng tài năng âm nhạc của nhau. Khi có cơ hội hợp tác quý báu thì hợp tác thôi. Nếu sau này anh Nhất Kim muốn mời tôi sáng tác, tôi cũng sẽ vui vẻ đồng ý. Được, cảm ơn. Ai cần lên chụp ảnh thì qua đây. Cảm ơn mọi người, cảm ơn. Anh yên tâm, cho dù anh không gọi cho tôi, thì những chuyện như thế này tôi cũng không bỏ qua cho họ đâu. Được. Tang Vô Yên. Chủ nhiệm, cô còn chưa đến mà quản lý của Trịnh Diệp đã gọi cho tôi luôn rồi. Sao lại hỏi người ta câu hỏi như thế? Tôi thấy lúc đó chẳng ai hỏi hết. Cảm giác hơi ngượng, nên muốn tìm chủ đề giùm thôi. Rõ ràng là không hỏi còn hơn. Xin lỗi, tôi sai rồi. Toàn bộ quá trình phỏng vấn Trịnh Diệp đã ghi âm lại rồi chưa? Sắp xếp lại, viết một vài lời khen ngợi. Kết thúc phỏng vấn cậu ấy, mau viết bản thảo ra đi. Vâng, vốn dĩ là muốn cho cô rèn luyện. Tin này cũng không nhất thiết phải đăng. Bây giờ thì hay rồi, còn đắc tội với người ta. Mau đi đi. Cô còn 1 tiếng đồng hồ thôi đấy, còn ngơ ra làm gì? Xin lỗi, tôi đi đây. Trên mạng đều nói đài phát thanh chúng ta cố ý bôi nhọ Trịnh Diệp. Ôi trời ạ, toang rồi. Em gây ra họa lớn rồi. Phóng viên phải phản ứng nhanh nhạy, tính linh hoạt phải cực kỳ cao. Nếu em thật sự cảm thấy không hợp, thì có muốn về đây không? Nếu em muốn về thật thì chị có thể đi đòi người đấy. Vậy em cứ ở lại phòng thông tin đã. Không thể vừa làm hỏng chuyện liền ủ rũ quay về được. Mặc dù việc của họ có nhiều cái em không thích cho lắm, nhưng nhịp làm việc của họ rất nhanh, vừa hay có thể xử lý. Cái tính chậm chạp của em cũng là chuyện tốt. Khá đấy, rèn luyện tự giác hơn nhiều rồi. Phóng viên nghi ngờ về nguyên nhân hợp tác giữa Trịnh Diệp và Nhất Kim. Trịnh Diệp nhanh trí trả lời, hóa giải một cách khéo léo. Xin lỗi, tôi muốn hỏi là anh đã là ca sĩ tự sáng tác rồi, thì tại sao lại đột nhiên hợp tác với Nhất Kim, tài tử bí ẩn nhất hiện nay vậy? Cô gái này trông hơi quen. Đây chẳng phải là cô gái ở KFC lần trước sao? Lẽ nào cô ấy biết cậu là Nhất Kim nên mới chạy đi hỏi người ta câu hỏi như vậy? Cô ấy không biết đâu. Sao cậu biết cô ấy? Cậu còn cười à? Nhất Kim chắc chắn sẽ tức chết. Không phải chứ. Chắc anh ấy không có thời gian xem mấy tin tức ngoài lề như thế này đâu. Toàn rồi. Nếu anh ấy để ý, biết đâu bây giờ đã ghét mình rồi cũng nên.
Tôi để bút trên ghế rồi. Không phải là muốn làm phiền anh đâu. Tôi sợ anh khó tìm cho nên... Không sao. Cảm ơn. Còn có chuyện gì không? Không. Chỉ là rất tò mò anh viết gì thôi. Là một bản nhạc chữ nổi dành cho người mù. Cuối tuần bảo tàng piano tổ chức sự kiện công khai, muốn phổ cập kiến thức về piano cho những người mù học nhạc. Bản nhạc kiểu này không có bản sao? Rất hiếm, không dễ mua. Rất nhiều trẻ em mù muốn học đàn đều phải nhờ từng nốt một. Vậy anh cũng vậy sao? Chứ còn sao nữa? Vậy thì anh giỏi thật đấy. Vậy mà cũng học được piano. Quả nhiên là một thiên tài. Mozart đã từng nói, tôi khổ luyện piano 12 tiếng mỗi ngày. Còn người ngoài chỉ biết nói là thiên tài. Vậy cái này viết bản nhạc gì thế? Cô gái có mái tóc màu lanh. Là anh viết sao? Tôi đã nói rồi mà. Được, tôi biết rồi. Vậy không phải anh viết thì là ai viết thế? Debussy. Debussy là nhà soạn nhạc mà anh thích nhất. Tôi thích Chopin. Vậy cô thích bản nhạc nào của ông ấy? Tôi... Dạ khúc. Tại sao? Bởi vì hay. Sao thế? Không có gì. Dù sao thì mọi người đều giống nhau. Thích một bản nhạc hoặc là một nhà soạn nhạc theo trào lưu. Thật ra chưa từng thực sự tìm hiểu. Thích người này hoặc bài hát này sớm đã trở thành một nhãn mác. Muốn tỏ ra bản thân rất văn nghệ. Đúng là tôi không hiểu. Nhưng tôi thấy nhạc nghe hay mới là quan trọng nhất mà. Thôi vậy, tôi đi trước đây. Bảo tôi không hiểu. Thế này là tôi hiểu rồi chứ gì. Vậy tiếp theo, chúng tôi xin mời một người lên sân khấu đích thân trải nghiệm xem đánh đàn piano cổ điển rốt cuộc sẽ như thế nào. Vậy tôi muốn mời một người trước nay chưa từng chính thức học đàn lên để trải nghiệm. Ai muốn lên xin hãy giơ tay. Vậy xin mời cô gái đứng bên kia đi. Được không? Nào, xin mời. Hãy thử nhớ thứ tự những nốt tôi đánh. Thử đánh theo đi. Dùng một tay cũng được. Tôi đánh cùng cô.
Đây mới là bài Ngôi sao nhỏ. Cô Tang à, chúng tôi cũng hy vọng người mù có thể hưởng quyền được giáo dục âm nhạc. Vừa hay, có người muốn giúp chúng tôi chế tác bản nhạc cho người mù. Tôi cũng chỉ góp chút công sức nhỏ nhoi thôi. Không nhìn ra đấy thầy Tô. Thích làm việc tốt mà không để lại tên. Hay là trước nay anh luôn thích giấu tên? Thầy Tô, tôi thừa nhận tôi có lỗ hổng kiến thức. Nhưng tôi vẫn thấy anh bảo chúng tôi là tự xưng thích cái gì cũng đều là gắn nhãn mác cho bản thân. Suy đoán hơi chủ quan đấy. Anh cũng không thể vì tôi không nói được lý do thích mà nghĩ rằng tôi bị đạt được. Vậy tôi còn thích Nhất Kim nữa. Lẽ nào đây cũng là tự gắn mác cho bản thân? Vậy anh nói xem, Nhất Kim là nhãn mác gì? Vậy cô thích bài gì của anh ta nhất? Bài Đắm Chim. Tại sao? Tại sao vẫn không thoát ra được vậy nhỉ? Thích là thích thôi. Lấy đâu ra mà nhiều. Cẩn thận. Cẩn thận đàn. Mỗi một chiếc đàn piano ở đây đều rất quý giá. Tôi còn chưa nói hết. Nếu bắt buộc phải có một lý do thì tôi thích Đắm Chìm là bởi vì tôi thấy rất hay. Hơn nữa tôi thấy bài hát này kể cả giai điệu lẫn ca từ đều rất đẹp, rất thích. Nỗ lực hết sức. Muốn từ biệt. Muốn quên đi. Nhưng lại phát hiện bản thân bất lực biết bao. Cảm giác này cô thấy rất đẹp sao? Gì cơ? Làm gì đó? Hôm nay mình nghe lại một lượt các bài hát của Nhất Kim. Mình vẫn cảm thấy anh ấy chính là Nhất Kim. Vậy số này là của ai? Của anh ấy. Được đấy, vẫn giỏi đấy nhỉ. Một anh chàng lạnh lùng như vậy, cậu còn xin được số điện thoại. Không phải, mình chép từ danh bạ của thầy Lý ra đấy. Vậy tình hình lần này khác rồi. Dù sao thì cậu cũng lấy được số rồi. Gọi cho anh ấy đi. Gọi cho anh ấy. Vậy mình nói gì đây? Đòi anh ta phí bịt miệng. Tin này nếu bán cho truyền thông thì đáng bao nhiêu tiền ấy chứ? Tuy nhiên, cậu liên lạc cho anh ấy, đòi anh ta trả cậu phí bịt miệng. Chúng ta kiếm được tiền, còn anh ta tiếp tục bí ẩn. Cậu biết đây gọi là gì không? Thừa nước đục thả câu. Gọi là đôi bên cùng có lợi. Đầu tiên, nhất định phải có chiến lược. Vô duyên vô cớ gọi thì ngại lắm. Hơn nữa người chủ động thường bị thiệt. Nhưng mà cũng kệ, dù sao thì anh ấy không thể nào chủ động. Đã vậy thì, mình nhất định phải tấn công nhân lúc anh ấy không phòng bị. Dùng kiến thức tâm lý lớn mạnh của mình, chèn ép anh ấy một cách có kỹ thuật. Được, vậy đi.
Alo, chào anh, tôi là Tang Vô Yên. Có việc gì à? Anh là Nhất Kim. Nếu không có việc gì khác thì tôi cúp máy đây. Anh đúng thật là Nhất Kim. Anh đợi chút. Chuyện đó, chuyện lúc trước là vì tôi không hiểu cho lắm, cho nên đã mạo phạm. Xin lỗi nhé. Còn nữa, tôi luôn muốn cảm ơn anh. Trước đây khi tôi nghe nhạc của Nhất Kim, tôi luôn nghĩ rốt cuộc một người như thế nào mới có thể viết ra ca khúc Cố gắng để yêu đến vậy. Dường như đã dùng hết tất cả sức lực để ghi nhớ mỗi chi tiết biến mất nhanh chóng trong cuộc đời. Lúc tôi học lớp 10, có một người bạn thân từ hồi tiểu học qua đời. Bài hát Đắm Chìm đã cùng tôi vượt qua quãng thời gian đó, khiến tôi có thể từ biệt một cách đàng hoàng. Lúc đó tất cả mọi người đều nói với tôi rằng làm gì đến nỗi vậy. Đến bố tôi cũng nói với tôi rằng đừng có trẻ con như vậy. Như thể chỉ có tôi mới biết thế giới này mất đi một người tốt biết nhường nào. Chỉ khi nghe ca khúc của anh ấy, tôi mới được phép khóc. Tôi luôn hy vọng nếu tôi có thể gặp anh ấy, tôi nhất định sẽ là một người sống rất tốt, rồi cười nói với anh ấy, cảm ơn. Được rồi, tôi sẽ giữ bí mật giúp anh. Vậy tôi cúp máy đây, ngủ ngon.
Đừng gấp. Con bé này, cháu gấp gì chứ? Sinh nhật mà. Bên này. Tiểu Vi, chúng ta chờ thêm một chút nữa. Chờ cô Tan đến rồi chúng ta cắt bánh kem. Được không? Tiểu Vi, có phải chờ sốt ruột lắm không? Xin lỗi, cô đến muộn. Cô Tan. Thì ra, thầy mong chờ tôi đến thế à? Thầy Tô. Thầy Tô đến đây từ lúc 4 giờ chiều rồi. Hơn nữa cũng mang theo bánh kem. Vậy chúng ta có bánh kem hai vị khác nhau để ăn rồi. Tiểu Vi vui không? Vui ạ. Cô Trương, hình như Tiểu Vũ không khỏe. Cô mau đến xem thử. Được. Cô Tan, thầy Tô, hai cháu cắt bánh kem với Tiểu Vi trước nhé. Cô cứ đi làm việc đi. Được, đi từ từ. Để tôi. Tôi đã nói là để tôi mà. Anh ngồi yên với Tiểu Vi là được rồi. Anh cũng mua vị dâu tây à? Không phải con gái thường thích ăn dâu tây sao? Sao anh biết con gái đều thích ăn dâu tây? Xem ra trước đây hay mua đúng không? Thổi nến trước đi. Tiểu Vi, chúng ta thổi nến trước, sau đó cầu nguyện nhé. Tôi suýt thì quên mất. Phải hát mừng sinh nhật trước khi cầu nguyện. Thầy Tô, tôi với anh cùng hát chúc mừng Tiểu Vi nhé. Vậy được thôi, tôi hát một mình. Chuẩn bị nào. Tiểu Vi, sinh nhật vui vẻ nhé. Mau cầu nguyện đi. Điều ước sinh nhật của em là được đi chơi vòng đu quay. Không đúng. Sao em lại nói ra điều ước sinh nhật của mình? Không được nói ra, không thì sẽ không linh nghiệm đâu. Nhưng nói ra thầy cô mới biết chứ. Bé gái bọn em chiêu trò lắm. Được rồi, vậy cô cắt bánh kem. Cô Tan, chắc chắn chúng ta không thể ăn hết. Có thể chia với các bạn khác không? Đương nhiên là được. Vậy để cô chia. Miếng lớn nhất này thì phải cho nhân vật chính của chúng ta. Đây này, ăn đi. Sao thế? Không phải không thích ăn đồ ngọt sao? Này. Tôi chia cái này trước. Chờ cô nhé Tiểu Vi. Thầy Tô, thầy không thích ăn ngọt à? Không thích. Như vẫn lạc nhịp. Chẳng phải trước đó anh còn không biết cả bài hát thiếu nhi kinh điển này sao? Tôi không có tuổi thơ.
Nói chung, thật ra âm nhạc là để bày tỏ tiếng lòng mà. Không có đúng hay sai gì hết. Có thể bày tỏ được tâm trạng là được rồi. Tôi luôn thích nghe những bài hát của Nhất Kim, chính bởi vì tôi luôn cảm nhận được chân tình và tình cảm chân thành trong bài hát của anh ấy. Này, chờ chút. À, tôi có thể hỏi anh một chuyện không? Xem như trao đổi, anh cũng có thể hỏi tôi một câu. Cái chị hay đến đón anh là bạn gái của anh hả? Tiểu Lộ. Chị ấy tên Tiểu Lộ à? Không phải. Vậy chị ấy tên gì? Cô ấy không phải bạn gái tôi. Vậy anh có gì muốn hỏi tôi không? Cho nợ trước đi. Chào chị. Không có bạn gái. Không có bạn gái. Vui đến thế cơ à? Người ta nói giờ chưa phải là bạn gái. Lỡ sau này là bạn gái thì sao? Không được nói bậy. Hơn nữa, đâu phải mình vui vì chuyện này. Vậy thì là gì? Hôm nay mình hỏi anh ấy, anh có gì muốn hỏi tôi không? Anh ấy nên nói không có. Nhưng hôm nay anh ấy nói với mình, cho nợ trước đi. Chàng trai này có tiến bộ rồi. Làm gì vậy? Có phải không? Không có bạn gái. Cậu mau điền cho xong biểu mẫu thực tập kìa. Ngày mai còn phải về trường ký tên. Nợ nhé cô gái. Nợ nhé. Nợ nhé. Cho dù cậu không để ý đến tôi thì cậu cũng phải suy nghĩ cho ban nhạc. Ít nhất phải tham gia biểu diễn trong lễ tốt nghiệp. Các cậu tìm người hát chính khác đi. Tôi không được thật. Ngoài thực tập ra tôi còn phải đi làm. Không có thời gian. Vậy hãy cùng bọn tôi. Tôi đi trước đây, tôi có việc. Sao ban đầu tôi lại nghĩ mình thích người có đầu óc vấn đề như cậu chứ? Được rồi. Để tôi nói trọng điểm nhé. Tôi chỉ nói một lần thôi. Tốt nhất cậu hãy nghe bằng tất cả tế bào não của mình. Thứ nhất, hai chúng ta cùng nhau trưởng thành. Tôi từng ngỡ chúng ta là một đôi như lẽ đương nhiên. Nhưng giờ tôi phát hiện tôi chưa từng thích cậu. Tôi chỉ quen ở cạnh cậu thôi. Thứ hai, chắc chắn trước đây cậu từng thích tôi. Không thì sao cậu lại tốt với tôi như vậy? Đừng tranh luận vấn đề này với tôi. Về mặt phân tích tâm lý con người tôi chuyên nghiệp hơn cậu. Thứ ba, tuy tôi không hiểu cậu thích Hứa Thiến từ khi nào, nhưng chắc chắn hiện giờ cậu thích cậu ấy chứ không phải tôi. Luật cứ như trên. Cuối cùng, cũng là điểm tôi không hiểu nhất. Sao trước đây tôi không hề phát hiện ra hai cậu thích nhau chứ? Mắt mù như vậy không phải là tôi. Trừ khi hai cậu cố tình giấu tôi. Điều này khiến tôi giận lắm. Hai cậu không đáng mặt bạn bè gì hết. Thật ra tôi cảm thấy cô ấy luôn cố ý giữ khoảng cách với tôi. Thảo nào. Vậy cậu làm sao? Cậu ấy lùi lại thì cậu đuổi theo đi. Tôi cảm thấy cảm giác trước đó của tôi với Hứa Thiến không đúng lắm. Dù sao thì trước đây người tôi thích là cậu. Tôi cảm thấy mình vẫn chưa nghĩ kỹ. Vậy tôi hỏi cậu một câu. Giờ cậu cảm thấy trong lòng cậu, tôi và Hứa Thiến ai quan trọng hơn? Quan trọng như nhau.
Cậu trả lời sai rồi đấy, biết không? Đương nhiên là cậu ấy quan trọng hơn rồi. Tôi chỉ là quá khứ. Cậu ấy mới là thì hiện tại và tương lai. Bạn Hiền à, cậu có thể sửa cái tính thiếu quyết đoán này không? Vô Yên, sao tự dưng cậu hết giận rồi? Vì tôi đã hiểu rõ rốt cuộc hai cậu ngu ngốc cỡ nào. Đã thông suốt rồi. Trước đây tôi luôn cho rằng tôi giận vì các cậu phản bội tôi. Nhưng giờ tôi phát hiện, thật ra tôi giận vì hai cậu không xem tôi là bạn. Đã quen nhau, còn cố tình lừa tôi, giấu tôi. Vậy giờ cậu nguôi giận rồi à? Đúng đó, nên cậu hãy nhanh lên đi. Cậu mau đuổi theo cậu ấy đi. Con trai các cậu có thể cố chấp tí không? Mời thưởng thức. Chào mừng quý khách. Cho hỏi anh đi mấy người? Xin lỗi, tôi muốn hỏi hôm nay Hứa Thiến không đi làm à? Hứa Thiến? Cô ấy đã nghỉ việc rồi. Được, cảm ơn. Không có gì. Theo tôi, chúng ta đừng kéo dài nữa, tìm người hát chính mới đi. Tôi thấy được đấy. Tuy tìm một người xinh đẹp hát hay như Hứa Thiến đúng là hơi tốn công sức, nhưng còn hơn không có. Alo, đang ở đâu đấy? Tôi không tìm cô ấy, tôi tìm cậu. Đi ăn chung đi. Cô nhi viện. Được, cậu gửi địa chỉ cho tôi. Giờ tôi qua ngay. Có gia đình muốn nhận nuôi, dù sao cũng là chuyện tốt. Nhưng không biết Tiểu Vi nghĩ thế nào. Thời gian qua cô cũng nhận ra con bé rất tin tưởng hai cháu. Cho nên tuy chưa chắc chắn, nhưng cô nghĩ trước hết nên gọi hai cháu đến để thương lượng chuyện này. Cảm ơn cô đã tin tưởng và tín nhiệm bọn cháu. Vậy bọn cháu đi trước nhé. Nếu sau này có tin tức gì, phiền cô liên lạc với bọn cháu. Được, không thành vấn đề. Vậy cô không cần tiễn nữa, cô mau về làm việc đi. Hai đứa đi đường cẩn thận, đi thong thả. Tạm biệt. Thầy Tô này, anh cảm thấy chuyện này thế nào? Tôi cảm thấy chẳng ra sao. Alo. Bên tôi sắp kết thúc rồi. Tôi đang nói chuyện với bạn. Thế à? Vậy cậu đừng qua nữa. Cứ gặp nhau ở nhà hàng đi. Cũng không mất bao lâu đâu. Có chuyện gì cứ nói ở nhà hàng. Cậu hẹn tôi thì phải nghe theo tôi chứ. Mau gửi địa chỉ qua đây. Tôi cúp đây. Vừa rồi nói đến đâu? Có cần tôi đi chung với cô không? Không phải chứ. Không phải cô muốn đi gặp người bạn từ nhỏ mà trước đó cô nói sao? Đúng là cậu ấy. Tôi đang hỏi, tại sao anh muốn đi với tôi? Thì ra anh vẫn nhớ những chuyện trước đây tôi từng nói với anh à? Trông tôi giống người có trí nhớ kém sao? Đúng đó. Trông anh có vẻ sẽ không nhớ những chuyện này. Đi thôi. Hay là lần nào anh cũng dùng một quy trình đấu với tôi rồi mới đi hả? Sao anh biết người gọi là bạn từ nhỏ của tôi? Nghe ra được. Tôi quên cho anh biết. Thật ra chúng tôi đã tháo gỡ hiểu lầm rồi. Dù sao con người cũng phải ăn cơm mà, đúng không? Vậy ăn một bữa, mọi người đều là bạn mà. Đi thôi. Đi thôi, đi thôi. Đi thôi. Chọn món xong rồi.
Thôi vậy, chắc chắn anh ấy ghét có người bên cạnh. Nước chanh của cô. Cảm ơn, mời dùng. Lạnh quá. Đừng ăn nữa, không phải cậu dị ứng sao? Phiền mang cho cô đây. Một cốc nước chanh nóng giúp tôi. Cảm ơn. Thịt heo đấy, cậu không thấy hả, mù à? Vậy nên hai cậu thường xuyên gặp nhau mà cũng chưa làm lành sao? Tình bạn của con gái rất phức tạp, cậu không hiểu đâu. Được, tôi cũng không muốn hiểu. Tôi chỉ muốn biết, rốt cuộc cô ấy khó chịu chuyện gì? Cậu nói xem, cô ấy đã nghỉ làm ở nhà hàng, rốt cuộc cô ấy muốn thế nào? Không phải rốt cuộc cậu ấy muốn thế nào biết chưa? Là cậu có thực sự muốn hiểu về cuộc sống của cậu ấy không? Người ta hiếu thắng, không giống cậu, biết không? Cậu chơi đùa trong ban nhạc thực hiện ước mơ là cậu đã thấy sướng. Nhưng cậu nhìn cậu ấy đi, sau khi vào đại học, cậu ấy đã bao giờ rảnh rỗi chưa? Cứ nói lần này đi. Chủ nhiệm giao cho tôi một nhiệm vụ đưa tin về triển lãm bảo tàng. Cậu có biết đường đi xa xôi thế nào không? Đi về phải hơn 3 tiếng. Cậu ấy lo thực tập đã mệt lắm rồi, còn phải kiếm tiền nữa. Không rảnh để ý đến cậu là chuyện rất bình thường. Thầy Tô, anh cũng thích uống nước chanh à? Thầy Tô. Thầy Tô, mời anh uống nước chanh. Đúng lúc có chuyện muốn nói với anh. Vừa rồi bên cô Trương có gọi đến, nói rằng cặp vợ chồng xác định sẽ nhận nuôi Tiểu Vi, giờ đang làm thủ tục liên quan. Anh nói xem đây có phải chuyện rất đáng mừng không? Có gì đáng mừng chứ? Cô biết cặp vợ chồng đó là người thế nào không? Cô từng nghĩ cho suy nghĩ của Tiểu Vi không? Nếu được nhận nuôi rồi bị trả về, cô có biết là sẽ tạo nên tổn thương tâm lý lớn thế nào đối với Tiểu Vi? Nhưng con bé sẽ có cơ hội để có một tương lai khác. Cả đời ở cô nhi viện thì là tốt cho con bé sao? Nếu vì sợ kết quả mà đến thử còn không chịu thử, đó là logic của một kẻ hèn nhát. Được. Vậy nếu kết quả thực sự giống như tôi nói, cô có chịu trách nhiệm được không? Tôi... Cô ngây thơ quá đấy. Sao chuyện gì cũng không hài lòng vậy?